Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Sau khi có kết quả test Covid âm tính, mình phải đi làm lại rồi. Hôm nay mình phải bắt chuyến tàu từ sáng sớm để đi làm. Thật ra sau khi sinh bé xong thì khi bé khoảng 3 tháng tuổi là mình đã bắt đầu đi làm lại rồi. Nhưng lúc đó mình làm là giờ hành chính. Từ tháng 9 năm nay mình sẽ chuyển về làm ca xoay, nghĩa là sẽ có tuần làm ca sáng và tuần làm ca chiều. Hôm nay là buổi đầu tiên mình bắt lại tàu vào lúc sáng sớm sau hơn 1 năm rưỡi. Bây giờ là 6 giờ 50 sáng và mùa thu. Ngày trở nên ngắn hơn. Lúc này trời vẫn còn tối thui. Mời mọi người đi chuyến tàu sáng sớm với mình nhé. Ở Pháp, nhất là Paris, phương tiện đi lại của mọi người đều đa số là phương tiện công cộng như tàu, xe bus hay tàu metro, hay còn gọi là tàu điện ngầm. Vợ chồng mình đều dùng tàu để đi làm. Hồi lúc mới qua, mẹ mình và mọi người hay hỏi thăm, gọi điện thoại, hỏi về cuộc sống ở bên Pháp. Và mọi người thường hay hỏi một câu là thế cháu đi làm bằng gì? Câu trả lời của mình trước giờ vẫn như một: dạ, cháu đi làm bằng tàu. Thế là mọi người ngạc nhiên các kiểu và hỏi: sao lại đi làm bằng tàu? Ở trên tivi thấy người nước ngoài toàn đi bằng xe hơi. Hoặc họ sẽ nói: ôi, bạn cô ở Mỹ toàn đi bằng xe hơi, lái xe vèo vèo ấy chứ. Thật sự lúc đó mình cũng chỉ biết nói: dạ, con ở Pháp cô ơi. Ở bên này người ta đi tàu nhiều lắm. Nhiều khi mình nghĩ cũng phải, có một bộ phận không nhỏ người Việt Nam suy nghĩ là như vậy. Hễ cứ đi nước ngoài thì khi di chuyển buộc là phải nghĩ bằng xe hơi, chứ không hề nghĩ đến tàu. Đối với họ, khi nhắc đến tàu, có vẻ như mọi người còn nghĩ đến cái chuyến tàu Bắc Nam thống nhất chạy chậm rì rì 48 giờ hoặc 72 giờ mới tới nơi. Mình nhớ hồi nhỏ về quê chơi, đi tàu từ Sài Gòn ra Hà Nội là hết 2 ngày rưỡi. Nhà mình chỉ mua vé tàu bình thường, tàu nhanh nhất lúc bấy giờ là 48 tiếng. Mình phải ngồi tàu mấy ngày mới đến nơi. Khi đến nơi thì cảm giác vẫn còn sập sình, lắc cái lư như là say sóng. Lúc gần nhất mà mình đi tàu ở Việt Nam là vào năm 2015. Lúc đó mình đi công tác ra Phú Yên. Do công ty không mua kịp vé máy bay, mình phải mua vé tàu đêm. Chuyến tàu bắt đầu khoảng 9-10 giờ tối gì đó và cho đến nơi khoảng 8 giờ sáng hôm sau. Sài Gòn cách Phú Yên thì khoảng 500 cây và mình đã phải đi hết nguyên một đêm. Lúc đó mình đi vé giường nằm, phòng 4 giường có máy lạnh, cũng thoải mái, cũng êm, chỉ mỗi tội tốn thời gian. Mình đi chuyến tàu đêm nên ngủ một giấc là tới nơi. Nhưng nếu như bạn đi ban ngày thì cũng phải mất cả một ngày trời. Có lẽ vì hệ thống tàu ở Việt Nam còn rất là chậm, chất lượng còn chưa tốt, nên trong suy nghĩ của nhiều người cứ nhắc đến việc đi lại bằng tàu là hình ảnh chuyến tàu Bắc Nam thống nhất lại trỗi dậy. Ở bên Pháp, hệ thống tàu tương đối rộng khắp cả nước, liên thông nhiều vùng, nhiều tỉnh với nhau. Mình đi làm ở Paris nhưng lại sống cách Paris khoảng 80 cây và tàu của mình chỉ mất có 50 phút. Bạn thử nghĩ nhé, nếu như ở Sài Gòn mà đi Vũng Tàu mà chỉ tốn 50 phút thôi, trong khi đó đi xe đò, xe hơi thì cũng mất khoảng 2 tiếng rưỡi nếu như mình nhớ không lầm. Vậy là bạn có thể đi Vũng Tàu sáng đi chiều về khỏe re. Tốc độ tàu bình thường của Pháp thì khoảng hơn 100 cây, còn tàu nhanh của Pháp TGV là 300 cây số một giờ. Như chồng mình đi công tác từ Marseille lên Paris khoảng 3 giờ khi đi tàu TGV. Đi máy bay thì mất khoảng 1 tiếng 45 phút. Nhưng anh ấy lại thích đi tàu hơn đi máy bay. Mặc dù thời gian đi máy bay thì nhanh, nhưng lại phải tốn thời gian để làm check-in, kiểm tra an ninh, rồi chưa kể các sân bay của Pháp đều là ở ngoại ô. Như vậy việc đi cũng tốn khá nhiều thời gian di chuyển, trong khi đó những cái sân ga tàu lại ở ngay trong trung tâm thành phố. Khi xuống tàu, bạn chui xuống đường hầm, bắt metro, tàu điện ngầm là xong. Nói chung, đi tàu khá tiện.
Như mình đi làm cả ngày 8 tiếng, leo lên tàu ngồi, nghỉ ngơi 50 phút là xong, không phải tập trung tinh thần để lái xe, rồi phải sợ hãi kẹt xe. Nhiều khi tàu SNCF của Pháp cũng có đình công, trễ chuyến, nhưng nhìn chung cũng khá là ổn, giá vé cũng rẻ, đi làm cũng tiện nên hai vợ chồng mình đều đi làm bằng tàu. Một điều nữa mà mọi người thường hay so sánh với người Mỹ là vì trên TV, qua phim ảnh, chủ yếu là phim Mỹ, họ thấy đa số bộ phận của Mỹ đều di chuyển bằng xe hơi, chưa kể những Việt kiều sống ở Mỹ kể về cuộc sống ở Mỹ rằng toàn dùng xe hơi, nên trong tưởng tượng của mọi người đi nước ngoài, đi Tây sẽ phải là ở nhà lầu, vườn rộng cả hecta, lái xe hơi vèo vèo bla bla bla. Điều đó thì không hoàn toàn là đúng. Mỗi một đất nước, mỗi một quốc gia sẽ có một lối sống khác nhau đúng không? Thế rồi mình cũng tự đặt câu hỏi, tại sao nước Mỹ không có đi tàu? Nước Mỹ giàu như thế, điều kiện kinh tế thì good như thế, khoa học kỹ thuật thì khỏi phải bàn tới, rất là tiên tiến. Vậy tại sao lại không có nhiều tàu chở khách, không có nhiều tàu nhanh TGV như ở Pháp? Ta nói, tò mò chính là nguyên nhân để đi tìm tri thức. Thật ra thì Thật ra ở Mỹ cũng có hệ thống tàu lửa, nhưng chủ yếu là tàu chở hàng hóa và mà không phải là tàu chở hành khách. Theo mình thì thấy nước Mỹ quá là rộng, mật độ dân số thì khá là ít, khoảng 36 người trên 1 km vuông. Còn ở Pháp thì khoảng 119 người trên km vuông. Không tính những thành phố lớn của Mỹ như Los Angeles, New York hay Chicago, phần còn lại dân số thì khá dàn trải. Bạn thử tưởng tượng nhé, khi mà nhà bạn ở cách nhà hàng xóm khoảng 4-5 cây số thì đặt đường tàu ở đâu để cho thuận tiện cho mọi người? Mà khi là diện tích nước Mỹ rộng lớn như vậy, có những cái bang nó vắng, người dân thì ít. Nếu như bạn xây dựng đường tàu thì phí bảo trì, rồi phí xây dựng cái đường tàu đó sẽ tính vào tiền vé. Như vậy giá vé sẽ rất là cao và bài toán kinh tế có vẻ là không khả thi cho lắm. Nếu như một số bang rộng rãi người thưa, việc xây tàu di chuyển trong vùng không thuận tiện, vậy tại sao những dự án tàu nhanh giữa các vùng cũng không có? Điều này mình thấy câu trả lời phần lớn là về nền chính trị của Mỹ. Chính phủ Mỹ là chính quyền liên bang, nên nếu xây dựng hệ thống tàu nhanh từ bang này sang bang khác là khó, vì mỗi bang sẽ có những chính sách cũng như ngân sách khác nhau. Để xây dựng chung một dự án thì sẽ phải tốn rất là nhiều thời gian để bàn bạc rồi thống nhất ý kiến. Chưa kể thì mình cũng có một cái giả thuyết, cái này là giả thuyết của bản thân mình thôi nhé. Thì mình thấy lịch sử phát triển của Mỹ á, thì vào cuối thế kỷ thứ 19 có rất là nhiều các nhà tỷ phú, chẳng hạn như tỷ phú dầu mỏ, tỷ phú về xe hơi, tỷ phú về lốp xe, vân vân. Những ông trùm kinh tế này thì chắc chắn không hề muốn người dân đi tàu rồi, vì khi đi tàu sẽ có ai mua xe hơi, sẽ có ai mua lốp xe. Và với cái tầm ảnh hưởng to lớn của những tỷ phú này thì cái dự án tàu nó càng xây dựng tàu cho tiểu bang, cho vùng càng khó khả thi hơn nữa. Nói chung mình thấy mỗi đất nước thì có một cái lối sống riêng. Tuy ở Mỹ không có tàu nhưng có hệ thống đường cao tốc phát triển giúp người dân thuận tiện đi lại, đó cũng là một cách. Chưa kể ở Mỹ nếu như mà xa quá thì họ vẫn có thể dùng máy bay, vì giá cả máy bay cũng khá là cạnh tranh, tiện lợi và chất lượng cũng tốt, đúng không nè? Còn mình thì mình sống ở Pháp nên việc đi tàu vẫn là tiện hơn. Đi tàu cũng nhiều điểm thú vị lắm đấy, nhất là những người đi tàu thường xuyên như mình. Bạn sẽ thấy đủ mọi thành phần, giới tính hay lứa tuổi. Các bà già người Pháp ăn mặc rất là sành điệu. Nhiều cô gái trẻ tranh thủ thời gian lên tàu để trang điểm cho mình thật xinh đẹp. Những anh chàng đẹp trai chăm chú đọc sách, hay những nhân viên văn phòng hối hả sau khi tan làm vẫn mở laptop làm việc liên tục trên tàu. Rồi đôi khi vào những chuyến tàu sớm, bạn sẽ thấy những người ăn sáng nhấm nháp ly cà phê của họ, hay số còn lại tranh thủ chợp mắt, nghỉ ngơi trước khi bắt đầu ngày làm việc vất vả. Ôi, đúng là cuộc sống muôn màu mà, đúng không?
Nhà mình sống ở vùng ven nên bạn sẽ thấy nhiều cảnh quan khác biệt, từ rừng cho đến khu dân cư rồi trung tâm mua sắm. Cuộc sống hối hả nhộn nhịp lại bắt đầu. Một ngày làm việc mới lại bắt đầu. Video của mình đến đây là hết. Nếu mọi người thấy thích thì hãy bấm like, chia sẻ, đăng ký cho kênh của mình nhé. Bạn cũng có thể tự do để lại bình luận cho video. Hẹn gặp lại mọi người ở những video sau. Tạm biệt.